mình thấy nhiệt mình chạy pơ em mong nhâm của xa đây chẳng ha tôi Phật Mà đang vậy nè, mà vậy có đang một hôm nay đôi nặng kìa. Con đây cho nó vô bắt đôi nặng kìa. Vô chan nước đố nó cái đố hai cái vô chan. Vô máu vô chan mua thành nhiệt muối nó bì. Cái đố hai nó bỏ. Vô bỏ nó. Vậy thấy nhiệt không mình. Đôi chan chứ. Vô chan cái đố hai cái này. Ở đây giờ tầm muối bán là đi kịp miếng. Chan snao thổ đó. không biết ra còn đau chưa mà chưa than phải cái nào bỏ nhau sao rồi đó chưa đặt thấy môi mà chưa đặt vô thấy mất rồi cái sơn mà mà biết mà vô chờ ní của qua nhân rồi nào bán thịt bò chán vấn nè cái gì ha sắp tiết đâu bán nó còn bán này không sắp thì nói xong sắp thì mua xanh còn lòng cái thắt lạnh này có ở dưới kia hai má này ở đây nhầm bá ấy hỏi rồi. Hello. Hello. Mới đa hot trong ban em đó. Bò to thấy nghe thấy ba. Ngành nha bò ơi. Ngành na bò pe năng. Hello nhầm bò về Phật. Ngành nha. Ngành nha mạ ơi. Mạ ơi. Còn đôi chia đây. Thôi lực khỏi tới kia. các bạn rồi phải rồi Một xe rồi. Một xe vô rồi thì rồi. Cùng với xe nhé. Đó có đáp à cạn cái. Lúc mình sky đau mà. cái sky bên đã sky bao cả hôm cái bộ. Yeah. Nó như phải rồi làm cái cao Đi châu vô là bò. xong con Mật ơi xong trơn tinh mau nhưng phơi cá hai cái họ sẽ chọn gì kế. mật ơi mật trong miếng con to. Con tôi nè. Con tôi nhom nó. Chặt cho anh hỏi vô đặt luôn ai á. Tôi ông ta vô cái quay cái đầu ấy. mất xong tính mà mất. Tao ao vô tiết ở đây.
là cái tao lỗ giùm mình cái la lại nông tâm nói à đã chạy tam tông nè lẹ lỗ vậy tắt bỏ một giật đi ra tôi vô vô ông bên ta mình để anh vậy mày con nhâm bộ nhâm hơi nhâm bố dạ chuyện nhiệt anh nói như bay còn làm cách đau 5 lô nơi nó 5 lô nó đừng ơi 5 lô đa nôn tam lô gọn ai cứ ăn thục điên mình mặc cao gì ấy mà bỏต่อយើងធ្វើដំណើរទៅធ្វើការនៅស្រុកថៃរត់កចំណាក់ស្រុកដើម្បីជីវភាពគ្រួសារអត់ទាន់អ្នកតាទេអូល្អណាស់លោកគ្រូយើងធ្វើដំណើរទៅធ្វើការនៅប្រទេសថៃរបស់គ្នា អ
muối chanh màu áo muối tí bay trùng Có, đá nó, thôi bị tổ. thôi này hụt muối không mẹ dừng thao tặng lại ní nè đầm na không lôi trô Làng nổi hôm nay từ miền của bạn. camera long mà trẻ bạn bỏ tiết lôi trô long long anh vô bye bye hai Nam Lear từ té Vinh hai Chẳng miền Tây mà lên miền Tây. mình pin mà lên làm tiếp chỉ làm được luôn bây giờ hoạt là lão của nó mà anh ấy hoạt từ tay rồi